The seasons come and go like thoughts of you. Like a wave returns to the sea into the Xin chào các bạn, hôm nay mình cùng gia đình người bạn sống tại Toronto đi tham quan thác Niagara, một trong những điểm du lịch rất nổi tiếng tại Canada. Từ Toronto đến thác Niagara mất gần 2 tiếng lái xe. Trên đường đến Niagara, chúng ta đi ngang qua một vùng sản xuất rượu vang lớn nhất tại Canada với hàng chục nhà máy sản xuất rượu vang. Mình được ghé thăm một trong những nhà máy sản xuất rượu vang có tiếng và lớn nhất tại Canada. Và cuối cùng cũng đến nơi, chúng ta hãy cùng nhau tham quan nhà máy sản xuất rượu vang nhé. Trước tiên mình cũng cùng gia đình tranh thủ chụp vài tấm hình trước cửa nhà máy để làm kỷ niệm. The seasons come and go like thoughts of you. Like a wave returns to the sea into the. Đến đây chúng ta sẽ được giới thiệu hai loại rượu vang nổi tiếng của Canada. Nó được gọi là băng tủ Ice White, là loại rượu vang trắng và rượu vang đỏ, có tên là Vido Ice White và Meritex Ice White, là loại thông dụng nhất vùng Niagara. Nó được thu hoạch khi nhiệt độ xuống dưới âm 15 độ C và cần gấp đôi lượng nho so với các loại khác. Sau khi kết thúc chuyến viếng thăm nhà máy rượu, chúng tôi lại tiếp tục lên đường và cuối cùng cũng đến Niagara. Just like another season, not for long, just a time. Just like another season. Maybe this time next year you'll reappear for no reason, but I'll cherish every day until you come my way this season. Đứng trên đỉnh đồi, chúng ta có thể nhìn thấy toàn cảnh thác Niagara rất là hùng vĩ và thật là mát mẻ và dễ chịu. Thác Niagara Falls có hai ngọn thác nằm ở biên giới Mỹ và Canada. Từ phía bên này chúng ta có thể nhìn qua phía bên kia là biên giới của Mỹ. Mùa thu về, mọi thứ ở đây đều rất là lãng mạn. Chúng ta nên thử một số trò chơi khá là thú vị và rất là mạo hiểm. Có thể bạn mua vé lên tàu đi xem cận cảnh thác Niagara ở một vị trí rất gần. Ngoài ra nơi đây có một số vị trí ăn uống cho bạn có thể lựa chọn để có thể vừa ăn vừa ngắm cảnh thác Niagara. Like a wave returns to the sea into the blue. They change but in a cycle that I can't lose. Each painful but delightful to live through. You came into my life just like another season, not for long, just a time. Just like another season. Maybe this time next year you'll reappear for no reason, but I'll cherish every day until you come my way this season. Nơi đây là khu phố đi bộ của Niagara, là một trung tâm mua sắm và khu vui chơi. Ở đây có rất nhiều khu vui chơi giải trí và nhà hàng ăn uống. Từ đây ta có thể đi bộ dạo quanh phố và ngắm cảnh trông rất là lãng mạn và đẹp.
seasons turn and change just like your mind. The seasons turn and change just like your mind. Like the sun gives into the moon, into the night. Time continues marching, it slowly crawls. With each new one starting, I recall. Whoa. You came into my life just like another season. Not for long, just a time, just like another season. Maybe this time next year you'll reappear for no reason, but I'll cherish every day until you come my way this season. Còn đây là vùng nước xoáy giữa biên giới Mỹ và Canada. Từ đây chúng ta có thể đi cáp treo qua bên kia biên giới của Mỹ với khoảng thời gian là 1 cây số, khoảng 10 phút. Each time of year carries memories, like a never fading whisper in the breeze. Oh, we will keep on changing all over again. Yeah, we will keep on changing just like another season. Nước xoáy, nước xanh dễ hả? Cuộc hành trình đến đây cũng đã kết thúc rồi. Các bạn hãy nhớ like, share và subscribe cho mình nhé. Xin chào và hẹn gặp lại. Like a never fading whisper in the breeze. Oh, we will keep on changing all over again. Yeah.